Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 24 tháng 1 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 9. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 8, 1. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5325, 5477, 9921. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 7688. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 67586, 37363, 39258, 65127, 69312, 06967, 68593. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 13453, 14230. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 63701. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 50893. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 07329. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 07352.